Sáng hôm nay cả gia đình Luca là đi cho vịt ăn. Thay vì buổi chiều thì mình đi buổi trưa. I can be open here. Ja, wacht maar even. Hey, steeds meer witten. Zie daar ook, 1, 2, 3. Look. Hey Lucas. Hello Papa and Lucas. Hello. Wow. Ik weet dat waarom de ene kan niet hier, omdat hij bang voor de dog. Ở đây có con chó nên mấy con vịt nó không có chịu lên bờ để ăn. Hello. Kêu với con vịt lên đây ăn mà con chó này nó lại canh ở đây rồi. Zijn bang voor de hond. Ja. Dat ik weet dat niet waarom. Nog maar de ene elkaar hier. Ze zijn bang voor de hond. Ja. Và đi Lucas lấy dây dài. Lucas lấy dây dài. Ấy. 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 Uh-oh, denk erop. Water. Doe maar. Woehoe. Oh, nee, die beest een dikke kop. Kijk, die witte. Lucas, geef voor de ene. Nou, hij pakt hij. Hij eet zelf. Ja. Het water stinkt. Huh? Ja. Oh. Nee. Ja, niet doen hoor, gewoon in de water. Hôm nay tưởng em được sờ với con vịt mà có con chó để phá đá. Dạ. Có một chú chó phá đá ở đây rồi nên em không phải. Maar mij voor de eenden. For the enden or for Lucas? Hello Lucas. Kijk. Lucas, here. Lucas. In de water. Ciao. De hond gaat weg, hè? Oh, die andere op. De hond hier. Ja, maar nee. hij spelen. Bye bye.